Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official, với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Tổng thống Biden đeo thiết bị điều trị chứng ngưng thở khi ngủ. Hôm 18 tháng 6, các phóng viên đã phát hiện vết hằn trên mặt ông Biden, cho thấy Tổng thống Mỹ dường như đã đeo một loại dây đeo nào đó. Nhà Trắng giải thích rằng những vết như vậy là do mặt nạ từ máy thở để lại. Ngày 28 tháng 6, Bloomberg News là báo đầu tiên của Mỹ đưa tin về việc nhà lãnh đạo sử dụng thiết bị y tế này. Thiết bị này giúp nguyên thủ quốc gia đối phó với tình trạng khó thở và ngưng thở xảy ra trong khi ngủ. Thông gió nhân tạo như vậy cải thiện chất lượng nghỉ ngơi ban đêm. Sau đó là báo News.ru của Nga. Và ngày 29 tháng 6, báo Thanh niên của Việt Nam cũng đưa thông tin này. Thông tin này khiến tôi, một ông lang vườn, quyết định làm video này để giúp cho các quý vị, các thầy và các bạn. Có quý vị nào cũng bị chứng ngưng thở khi ngủ nhưng không có đủ tiền để sử dụng máy thở, biết cách điều trị theo bí mật gia truyền nam dược trị nam nhân của Đại sư Thần Y Tuệ Tĩnh. Vậy là Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bắt đầu sử dụng máy thở áp lực dương liên tục, hay là viết tắt là CPAP, để giải quyết vấn đề ngưng thở khi ngủ, theo người phát ngôn Nhà Trắng Andrew Bates ngày 28 tháng 6 cho biết Tổng thống Biden đã sử dụng máy CPAP vào đêm hôm trước và nói đây là chuyện bình thường đối với những người có tiền sử ngưng thở khi ngủ. Một quan chức Nhà Trắng khác giấu tên tiết lộ ông Biden đã bắt đầu sử dụng máy CPAP trong những tuần gần đây để cải thiện chất lượng giấc ngủ của mình. Nhà Trắng không cung cấp thêm thông tin chi tiết về những vấn đề sức khỏe hoặc chẩn đoán cụ thể nào đã dẫn đến quyết định cho ông Biden sử dụng máy CPAP, hay làm thế nào nhà lãnh đạo phát hiện chứng ngưng thở khi ngủ trước đó, cũng như liệu Tổng thống Mỹ đã làm kiểm tra về giấc ngủ hay chưa. Việc sử dụng thiết bị nói trên không được tiết lộ trước đây, và bất kỳ vấn đề nào mà ông Biden có thể đã gặp liên quan đến chứng ngưng thở khi ngủ hoặc chất lượng giấc ngủ đều không được đề cập trong báo cáo về tình trạng sức khỏe của Tổng thống hồi tháng 2. Trong báo cáo này, bác sĩ của ông Biden tuyên bố ông vẫn khỏe mạnh và có sức khỏe phù hợp để làm việc sau khi khám sức khỏe cho Tổng thống. Báo cáo đó cho biết
ông Biden đã điều trị chứng tắc nghẽn xoang trong phần lớn cuộc đời và rằng các triệu chứng xoang đã được cải thiện sau một số ca phẫu thuật xoang và mũi. Nhà Trắng nói họ minh bạch về sức khỏe của Tổng thống, nhưng không cho biết lý do tại sao họ không tiết lộ việc sử dụng máy CPAP khi việc này bắt đầu được thực hiện. Trong một báo cáo vào năm 2019 do nhóm vận động tranh cử của ông Biden công bố, bác sĩ Clint O'Connor cho biết ông đã xem xét việc ông Biden bị ngưng thở khi ngủ, nhưng các triệu chứng của ông đã được cải thiện sau ca phẫu thuật thông mũi và xoang. Ông Biden hơn 80 tuổi. Tuổi tác chính là một trong một số yếu tố làm tăng nguy cơ mắc chứng ngưng thở khi ngủ. Năm 2008, báo Politico đã đề cập đến chuyện tái phát chứng ngưng thở khi ngủ của ông Biden. Trong tường thuật liên quan, một báo cáo dài 49 trang về lịch sử y tế được công bố khi ông là người đồng hành tranh cử cùng cựu Tổng thống Barack Obama. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.